Hi, welcome to the first meditation. Xin chào, chào mừng các bạn đến với bài thiền đầu tiên về tình yêu thương trong thời virus. Vì vậy, ngay bây giờ là thời kỳ virus ở nơi mà tôi đang nói, Sedona. Chúng tôi hầu như vẫn còn trong thời gian cách ly và chúng ta đang nói về toàn bộ khóa Lam-rim này là về thời kỳ virus. Và tôi thích nghĩ rằng nếu các bạn và tôi thực sự thực hành thật tốt trong suốt khóa tu này, nếu chúng ta thực hành khóa Lam-rim đặc biệt này thật tốt, thì chúng ta có thể loại bỏ được virus, được chứ? Ý tôi là nếu chúng ta yêu thương lẫn nhau trong thời kỳ virus, thì chúng ta có thể loại bỏ được virus. Vì vậy, chúng ta sẽ thực sự nỗ lực thực hiện điều đó cùng với nhau, được chứ? Và dĩ nhiên, điều đó liên quan tới việc học những ý tưởng mà chúng ta đang học. Tuần đầu tiên này, trong suốt khóa Lam-rim, chúng ta sẽ học về sự quan trọng của việc đối xử với người khác một cách tử tế, đặc biệt là trong những lúc khó khăn, được chứ? Sau đó, Ngài Babongka Rinpoche nói rất nhiều về những hạt giống mạnh mẽ ra sao khi chúng ta cố gắng hỗ trợ những người khác trong suốt những thời gian khó khăn, giống như thời kỳ virus này, và chúng ta làm điều gì đó cho người khác. Vì vậy, thêm vào phần nghiên cứu đó, từ cuốn sách Tây Tạng hay đó, cuốn sách mà tôi nghĩ là một trong những cuốn sách vĩ đại nhất được viết bằng tiếng Tây Tạng từ trước đến giờ, chúng ta cũng sẽ cùng nhau thực hành các bài thiền. Đây là những bài thiền ngắn gọn. Nói chung, tốt hơn là chúng ta nên thực hiện những bài thiền ngắn gọn và mạnh mẽ. Nếu các bạn muốn lặp lại các bài thiền đó thì các bạn cứ làm. Các bạn biết đó, các bạn có thể thiền một lần vào buổi sáng hoặc một lần vào buổi tối cho giống như thế. Nhưng tôi nghĩ rằng theo kinh nghiệm của tôi, tốt hơn là chúng ta nên thực hiện các bài thiền ngắn gọn. Tôi đã may mắn thực hiện được một khóa tu 3 năm, 3 tháng, 3 ngày trong im lặng hoàn toàn. Chúng tôi đã giữ im lặng hoàn toàn trong thời gian từ năm 2000 đến năm 2003 và trong suốt thời gian đó, cứ mỗi 6 tháng, trước khi tôi trở lại khóa tu, các học trò của tôi hỏi tôi, cứ mỗi 6 tháng, thầy có thể vui lòng ra ngoài và dạy vài ngày trong suốt khóa tu 3 năm của thầy được không? Vì thế tôi trả lời, thầy có thể làm điều đó, nhưng thầy sẽ phải che mắt lại và thầy sẽ không biết là có 1 người ở đó hay có 1000 người ở đó. Và thầy nghĩ điều quan trọng là trong khóa tu, thầy không gặp ai hết. Vì thế, trong suốt 3 năm, chúng tôi đã làm như thế. Sau khoảng 2 năm, tôi đã nghĩ thật là quý báu để tất cả chúng ta được học một trong những bài giảng đó, vài ngày của bài giảng đó mỗi năm. Và tôi quyết định giảng chương cuối của quyển Luận nhập Bồ Tát Hạnh của Ngài Santideva. Ngài sống cách đây khoảng 1.300 năm. Và các bạn biết câu chuyện đấy, Ngài bị buộc tội là một tu sĩ lười biếng và tất cả mọi người đều nghĩ Ngài không phải là người có ích trong tu viện. Và rồi để có cớ đuổi Ngài ra khỏi tu viện, họ đã yêu cầu Ngài giảng Pháp và họ nghĩ thế đấy, ông ấy sẽ giảng Pháp tệ đến nỗi chúng ta có thể nói với ông ấy, chúng ta không muốn có một tu sĩ như thế trong tu viện của chúng ta. Và Ngài đã lên Pháp tòa và Ngài bắt đầu giảng về những điều Ngài đã viết, được gọi là Luận nhập Bồ Tát Hạnh. Và những điều Ngài giảng thật là tuyệt vời. Và mọi người ở đó đã vô cùng kinh ngạc. Và khi Ngài giảng đến chương thứ 9 về tính không, Ngài bắt đầu bay lên khỏi Pháp tòa. Và Ngài vẫn tiếp tục giảng, không gián đoạn. Và một vài tu sĩ có khả năng bay.
Các vị ấy cũng bay lên theo Ngài và Ngài tiếp tục giảng cho họ trên trời. Nhưng rồi Ngài tiếp tục bay cao hơn và cao hơn nữa. Và thậm chí những tu sĩ đó đã không thể theo Ngài. Vì vậy, có nhiều người không nghe được đoạn cuối của chương thứ 9 nổi tiếng về tính không. Chương này là một trong những phần trình bày chuyên môn về tính không vĩ đại nhất trong lịch sử. Và nó là thơ, toàn là những dòng thơ phi thường. Sau đó, có một truyền thuyết rằng Ngài đã giảng một chương khác, riêng rẽ, trên trời, được gọi là chương hồi hướng. Và chương này là một bài nguyện riêng mà Ngài tự viết cho mình. Và bài nguyện như sau: như các bạn biết, nếu tôi đã thực hiện một hành động tốt từ việc viết bài thơ này, thực sự là về làm thế nào để làm một vị Bồ Tát. Nếu đó là một nghiệp tốt, thì tôi xin hồi hướng nghiệp đó tới những người khác. Tôi hồi hướng nghiệp đó tới toàn thể chúng sinh trong vũ trụ này. Được chứ? Và sau đó Ngài nói đến tất cả những loài chúng sinh khác nhau trong vũ trụ này. Những ai đang có bất kỳ loại phiền não nào, có nghĩa là Ngài nói đến mỗi một loài chúng sinh sống trong toàn vũ trụ. Thật tuyệt vời. Ví dụ, Ngài bắt đầu với các cõi địa ngục và Ngài hình dung tình cảnh trong địa ngục. Ngài mô tả nó và sau đó Ngài nguyện rằng tất cả những nghiệp tốt từ việc viết cuốn sách nổi tiếng của Ngài, hạt giống tốt đẹp đó sẽ làm các cõi địa ngục trống không và biến chúng thành một thiên đường. Vì vậy, nó rất là... Và sau đó, Ngài tiếp tục đến tất cả những cõi khác trong vũ trụ này. Và vì vậy, hôm nay chúng ta sẽ thực hiện một bài thiền. Dựa theo văn bản này, chúng ta sẽ theo cùng một ý tưởng đó. Bài thiền đó là gì? Vì vậy, trong thời kỳ virus, ngay lúc này trong thời virus, như chúng tôi đã nói trước đó trong văn bản này, nếu chúng ta có thể làm bất cứ cái gì cho những người khác trong một thời kỳ đặc biệt nguy hiểm, một thời kỳ đặc biệt của lo lắng và sợ hãi và nguy hiểm cho mọi người trên thế giới. Ngay lúc này, một thời kỳ rất đặc biệt, nếu chúng ta có thể làm bất cứ hành động tử tế nhỏ nào cho những người khác. Và các bạn đã thấy, và tôi đã thấy nhiều hành động tử tế. Ý tôi là không cần phải nói, những bác sĩ và y tá trên thế giới, họ cũng sợ hãi. Họ biết rằng tôi đọc một bài báo hôm nay, một người nào đó từ trường Princeton là một bác sĩ ở New Orleans ở Mỹ và một nửa nhân viên trong bệnh viện của cô ấy đã bắt đầu bị nhiễm virus này và không ai bỏ đi cả. Không một bác sĩ hay y tá nào bỏ đi. Họ đã ở lại và họ đã phục vụ mọi người và họ đã nói những người khác nên sống thì tốt hơn. Đó là phương châm của họ. Những người khác nên sống thì tốt hơn. Vì vậy, tôi nghĩ rằng theo cách suy nghĩ riêng nhỏ nhoi của chúng ta, mỗi một người trong chúng ta trong suốt thời kỳ virus này, chúng ta đã sợ hãi, chúng ta lo lắng về công việc của chúng ta đã lo lắng về việc làm của chúng ta, về tiền của chúng ta đã lo lắng rằng cha mẹ của chúng ta sẽ qua đời, hay chúng ta sẽ qua đời, hay con cái chúng ta sẽ qua đời. Và tôi nghĩ tôi có thể nói không có nhiều người trong chúng ta đã là những vị Bồ Tát. Chúng ta đã không chạy đến các bệnh viện để phục vụ mọi người. Hôm nay, tôi có một người bạn nói rằng họ đã tình nguyện đến một bệnh viện và làm việc, nhưng các bạn và tôi đã thực sự không làm điều đó. Nhưng chúng ta đã làm một vài điều tử tế. Tôi nghĩ mỗi một người trong chúng ta đã làm từ một cảm xúc sâu sắc giữa nỗi sợ của chúng ta. Tôi nghĩ tất cả chúng ta đều nhận ra rằng đây là một thời kỳ đặc biệt dành cho những vị Bồ Tát. Đây là một thời kỳ tuyệt vời cho những vị Bồ Tát để làm bất cứ điều tốt nhỏ nào cho những người khác. Vì vậy, chúng ta giống như Ngài Santideva, bởi vì một điều tử tế nhỏ trong thời virus, trong suốt dịch virus là bằng với hay gần như bằng với sức mạnh của việc viết toàn bộ quyển Luận Nhập Bồ Tát Hạnh, phải không? Đó là những gì chúng ta đã học.
làm những điều tử tế nhỏ cho chúng sinh khác ở một thời điểm rất nguy hiểm là một hạt giống vô cùng mạnh mẽ. Vì vậy, hãy hồi hướng hạt giống này, hãy thực hiện một bài thiền cùng nhau. Và tôi thấy điều này, nhân tiện, điều này được gọi là một hành động của sự thật, được chứ? Và 5 bài thiền này, trong suốt khóa Lam Pim này, tất cả chúng đều là những hành động của sự thật. Vậy thì hành động của sự thật là gì? Nó cũng giống như là bắn súng, được chứ? Và ở đây, các bạn có thể thấy một quý cô đang bắn súng. Cô ấy đang bắn lên trời, và điều đó có lý do, được chứ? Viên đạn trong khẩu súng là những việc tốt nho nhỏ mà các bạn đã làm cho những người khác trong suốt thời kỳ virus, và nó sẽ vẫn còn tiếp tục, đúng không? Vậy thì viên đạn trong khẩu súng, viên đạn cho hành động của sự thật phải là một điều tốt đẹp gì đó mà các bạn đã làm cho những người khác. Và việc bắn súng được gọi là sự hồi hướng. Được chứ? Các bạn cho đi nghiệp của sự tử tế nào đó, của tình yêu thương, điều các bạn đã làm trong suốt thời kỳ virus, được chứ? Vậy thì sự thực hành này của Ngài Shantideva được dựa trên một hành động của sự thật, được chứ? Nếu sự thật là tôi đã làm một điều tử tế, có thể là cho hàng xóm của các bạn. Cá nhân tôi đã gặp những người hàng xóm của mình lần đầu tiên trong dịch virus, và chúng tôi đã làm những điều tử tế cho nhau. Vì vậy, nếu sự thật là tôi đã làm một điều tử tế cho những người hàng xóm của tôi trong dịch virus này, thì nguyện cho virus bị loại bỏ, được chứ? Nguyện cho virus bị bắn vào giữa mặt trời. Vì vậy, tôi chỉ tưởng tượng quý cô này, như các bạn biết, đang bắn virus vào giữa mặt trời. Tôi đã kiểm tra trên Google, nhiệt độ là 25 triệu độ ở tại giữa mặt trời. Và hãy chỉ tưởng tượng virus bị bốc hơi hoàn toàn bởi sức mạnh của mặt trời, được chứ? Bằng sức mạnh của mặt trời, virus này sẽ bị bốc hơi, hoàn toàn biến mất. Vì vậy, tất cả chúng ta trong suốt tháng tới này, trong suốt 5 bài thiền này, chúng ta sẽ theo những gợi ý của Ngài Shantideva trong chương thứ 10 nổi tiếng của Ngài. Và chúng ta sẽ lấy hành động tốt nhỏ nào đó chúng ta đã làm trong suốt dịch virus, và chúng ta sẽ sử dụng nó như là một hành động của sự thật. Nếu sự thật là lần đầu tiên thầy Geshe Michael đã nói với những người hàng xóm của thầy và thể hiện tình yêu thương cho nhau trong suốt dịch virus, nếu đó là sự thật, thì do sự thật này, nguyện cho mọi người, nguyện cho dịch virus sẽ được kết thúc, và nguyện cho mọi người không còn đau khổ, được chứ? Vì vậy, chúng ta sẽ thực hành 5 phần của bài thiền này. Hãy sẵn sàng để bắt đầu, hãy vui lòng vào tư thế thoải mái. Chúng ta sẽ bắt đầu làm việc giúp đỡ mọi người trong vũ trụ, được chứ? Phần chính đầu tiên của bài thiền này sẽ là nhận ra một việc tốt các bạn đã làm trong suốt dịch virus, được chứ? Chỉ cần nhận diện ra, như tôi, thành thật mà nói, tôi có một người hàng xóm hơi cáu kỉnh mà tôi thật sự chưa bao giờ thân thiết với anh ấy. Nhưng trong dịch virus này, chúng tôi đã hết sức tử tế với nhau và chúng tôi đã phục vụ lẫn nhau. Trong suốt dịch virus này, tôi sẽ lấy hành động tốt đó. Vậy đầu tiên các bạn phải nhận diện ra một chút yêu thương các bạn đã đem đến cho ai đó trong dịch virus, được chứ? Và đây sẽ là một bài thiền ngắn 15 phút. Hãy nghĩ đến một việc tốt các bạn đã làm để khắc phục như các bạn đã biết trong suốt dịch virus này, được chứ? Và có một thành ngữ trong tiếng Anh, một thành ngữ không tốt, được chứ? Đó là khi tôi còn là một đứa trẻ ở trường, các giáo viên đã dạy chúng tôi giết ruồi, ruồi có mầm bệnh, ruồi phải là có hại. Chúng tôi phải cố gắng giết những con ruồi. Cha mẹ sẽ đưa cho tôi một tờ báo và các bạn cuộn nó lại và các bạn cố gắng giết những con ruồi. Và nếu các bạn giết được một vài con thì cha mẹ các bạn nói, ồ, con giỏi quá, các bạn hiểu không? Đương nhiên đó là một điều kinh khủng. Bây giờ tôi hiểu là điều đó không đúng. Nhưng có một câu nói đùa trong tiếng Anh gọi là giết một
một con ruồi bằng búa tạ, bằng một cái búa tạ rất nặng, hay là để tôi tìm cho các bạn một bức hình của một cái búa tạ và cố gắng giết một con ruồi với nó, có nghĩa là quá mức cần thiết. Chúng tôi có thành ngữ trong tiếng Anh gọi là quá mức cần thiết. Nhìn này, các bạn biết đấy, nó cũng giống như là cố gắng giết một con ruồi với vũ khí hạt nhân hoặc tương tự như thế, được chứ? Đó là quá mức, được chứ? Tại sao chúng ta lại nói về điều đó? Để gửi virus đến trung tâm mặt trời, để loại trừ nó ra khỏi thế giới này là quá mức cần thiết, phải không? Các bạn chỉ cần búng ngón tay và loại bỏ những con virus và các bạn không cần phải gửi nó đến giữa mặt trời. Nhưng nếu các bạn làm một hành động cực kỳ mạnh mẽ, bao phủ cả vũ trụ đang hiện hữu, thì các bạn nó cũng sẽ đánh trúng virus. Tôi sẽ nói lại một lần nữa, nếu các bạn thực hiện một hành động tác động mạnh đến cả vũ trụ, thì bởi vì virus này là một phần nhỏ của vũ trụ đó, nó cũng sẽ loại bỏ được virus này luôn. Vậy thì điều mà tôi đang nói đến trong bài thiền này, chúng ta sẽ tưởng tượng việc gửi nghiệp của chúng ta, hành động của sự thật, đến toàn bộ các khu vực của vũ trụ này, và chúng ta sẽ bao phủ cả vũ trụ này. Vào cuối bài thiền thứ 5, chúng ta sẽ bao phủ cả vũ trụ, và sau đó, rõ ràng virus là một phần nhỏ của vũ trụ, nó sẽ dễ dàng bị hủy diệt, được chứ? Nhưng chúng ta sẽ làm quá mức cần thiết, chúng ta sẽ làm điều gì đó cho cả vũ trụ. Chúng ta sẽ bắt đầu ở các cõi địa ngục, được chứ? Bây giờ chúng ta không tin vào địa ngục không cần biết là các bạn có tin vào địa ngục hay không. Các bạn có thể đến đó, và rất nhiều người đến đó, được chứ? Có nhiều cõi địa ngục. Vậy thì có những cách giải thích đơn giản. Tôi nghĩ chúng được tạo ra bởi một số người đã thấy địa ngục, và họ đã nói, ồ, xem kìa, địa ngục thì, các bạn biết đấy, 3.000 feet dưới nền nhà này. Và nếu các bạn là người xấu, các bạn có thể sẽ đi tới đó. Các bạn biết không? Và các bạn sẽ bị thiêu cháy trong ngọn lửa ở đó. Và đạo Thiên Chúa có truyền thống này, đạo Phật có cùng truyền thống này, Hindu giáo cũng vậy, Hồi giáo cũng thế. Cho nên đúng vậy, chúng ta tin vào địa ngục, nhưng đó không phải là một nơi sâu nhiều feet dưới nền nhà, được chứ? Nó là một khu vực trong vũ trụ này, được chứ? Nó giống như là, hãy nghĩ về vũ trụ như là hàng loạt các khối cầu đồng tâm, và trong mỗi phần của vũ trụ có một cõi địa ngục. Có một cõi địa ngục. Trong mỗi phần của vũ trụ, nó thì không, các bạn biết đấy, nằm dưới chân chúng ta hay là điều gì tương tự như thế, đó không phải là vấn đề. Có hàng tỷ chúng sinh trong mỗi phần của vũ trụ đang sống trong địa ngục, được chứ? Vậy trong bài thiền này, chúng ta sẽ làm hành động yêu thương virus nhỏ của mình. Chúng ta sẽ làm một hành động của sự thật. Nếu sự thật là tôi đã tử tế với hàng xóm của tôi, nếu chúng tôi đã yêu thương nhau lần đầu tiên, thì nguyện cho tất cả cõi địa ngục trong vũ trụ này sẽ được phá hủy và biến thành các vườn hoa pháp, được chứ? Các vườn hoa pháp tuyệt đẹp, được chứ? Vậy chúng ta hãy bắt đầu. Hãy thực hiện nào. Hãy chuẩn bị sẵn sàng. Hãy thoải mái. Ngồi thẳng, mỉm cười nhẹ. Uống một chút cà phê cuối cùng. Một ngày nào đó tôi sẽ nói các bạn đừng uống cà phê, được chứ? Hãy nở một nụ cười nhẹ, được chứ? Đây sẽ là bài thiền 15 phút. Nó sẽ không lâu đâu. Một bài thiền ngắn, tập trung, ngọt ngào thì mạnh hơn một bài thiền dài mà bị phân tâm. Được rồi, chúng ta hãy bắt đầu. Hãy nhắm mắt lại. Mỉm cười nhẹ. Bàn tay thư giãn trên lòng chân. Để có năng lượng chúng ta cần để làm hành động của sự thật này, chúng ta sẽ đưa tới trước mặt chúng ta sẽ mời người thầy của chúng ta, được chứ? Vậy hãy nghĩ về người thầy trong tâm của các bạn và đưa họ tới đây.
trước mặt các bạn, được chứ? Họ sẽ cùng thiền với chúng ta. Sau đó, chúng ta sẽ đến với hơi thở của mình. Và chúng ta sẽ thở 10 hơi thở chậm. Hãy thư giãn, hạnh phúc, mỉm cười. Bụng hóp vào nhẹ nhàng, hơi thở ra dài. Và hãy đếm 10 hơi thở. Được chứ? Hơi thở ra là nửa đầu, hơi thở vào là nửa sau của một hơi thở. Chúng ta bắt đầu nào? 10 hơi thở chậm để định tâm. Bây giờ chúng ta sẽ thực hiện hành động của sự thật. Thực hiện một hành động của sự thật đòi hỏi đạn dược, được chứ? Các bạn phải có một việc làm tốt và việc làm tốt đặc biệt mà các bạn đã làm. Vậy, trong vài phút tiếp theo, hãy tĩnh lặng, nghĩ về như các bạn biết, những ngày khi lần đầu tiên các bạn nghe về virus này và nó đã bắt đầu lây lan khắp thế giới. Ở Mỹ, tôi nghĩ chúng tôi đã nghĩ nó sẽ không lây đến đây hay sao đó. Và rồi nó đến đất nước của chúng tôi. Và nó bắt đầu lây lan. Và một cảm giác sợ hãi và hoang mang cũng lan tỏa. Và trong những ngày khó khăn này mà vẫn đang tiếp diễn ở đây, tôi đã làm một vài điều tốt đẹp cho những người khác. Tôi đã sợ hãi. Tôi không phải là một vị thánh vĩ đại trong thời điểm này. Tôi đã không tình nguyện đi giúp người bệnh. Nhưng tôi đã tử tế với mọi người xung quanh tôi. Vậy hãy nghĩ về những sự tử tế mà các bạn đã đối xử với những người khác. Và tôi muốn các bạn hãy chọn một trong những hành động yêu thương mà các bạn đã thể hiện với người khác trong suốt những ngày của dịch virus.
Now imagine the realms of hell. Bây giờ hãy hình dung ra các cõi địa ngục. And as you heard in the Và như các bạn đã nghe trong 10th chapter, dedication chapter, chương thứ 10, chương hồi hướng, from Master Shantideva, từ quyển Luận nhập Guide Bồ to Tát the Hạnh Bodhisattva's của Way Ngài of Life. Shantideva, You should listen đôi to lúc the các bạn recording nên lắng sometimes. nghe bản thu âm. There are Có nhiều nơi places in this universe trong vũ trụ này, where people live in terrible con người sống pain trong nỗi đau khủng khiếp all day, all night, cả ngày lẫn for đêm many, many years. trong biết If the bao nhiêu dog năm. Nếu con sees chó a nhìn chew thấy toy một đồ chơi để and a gặm human sees a pen, và con người nhìn thấy một there cây are bút, also beings thì who cũng have có hurt những other chúng beings in sinh the đã past, tổn thương who have terrible bad những chúng seeds, sinh khác trong quá who see khứ. the pen as fire, Người mà có những hạt giống xấu and kinh khủng, they see it người mà thấy cây bút pressed như into là their ngọn eye, lửa, họ fire thấy nó dí pressed vào mắt into họ, their eye. ngọn lửa dí vào The mắt họ. dog sees a chew toy, Con chó nhìn thấy một đồ the chơi human để sees a gặm, pen. con người nhìn thấy một There cây are bút. beings who have Và có những very chúng bad sinh seeds, có những hạt giống rất and they xấu, see a stick of và fire họ nhìn thấy pushed into một their thanh eye. lửa dí vào trong mắt There họ. are such things. Có những việc như vậy. Think about those people. Hãy We're going nghĩ to try về to những help người them. đó và chúng ta They sẽ exist. nỗ lực giúp họ. Họ We tồn can't tại. really Thực get sự into the chúng mind ta of a không dog. thể đọc được tâm trí của con chó. We can see dogs, Chúng but ta there có are thể many nhìn beings we thấy cannot những con see. chó, nhưng có rất nhiều And they chúng are around sinh us. chúng ta không thể thấy, And và there họ are đang beings ở xung quanh chúng who ta. see the pen Và as có những chúng fire sinh thấy cây bút như ngọn pressed lửa slowly into their eyes. từ từ dí vào đôi mắt họ. If it's true Nếu sự thật that là I showed some love tôi đã yêu thương or kindness hoặc cư xử tử during tế this time of the virus, trong suốt thời virus này, if it's true, nếu nó là then sự may thật, I thì nguyện may cho those những chúng beings sinh see đó me nhìn thấy tôi as a real bodhisattva, như okay? là một Bồ May Tát thực those sự, beings được chứ? Nguyện cho những who chúng see sinh the đó, fire being pressed in their những eye, người may they nhìn thấy see ngọn lửa dí a vào mắt person họ, approaching nguyện cho họ thấy Me. một người đang đến gần. as a Tôi bodhisattva. như I là see một vị myself Bồ as a Tát, normal tôi nhìn person, thấy in mình this như là world. một người bình thường trong thế giới này. But by that good karma, Nhưng do nghiệp tốt đó, the love that I showed in the time of the tình virus, yêu by thương that mà good tôi đã karma, thể hiện trong thời May virus I do nghiệp appear tốt đó, nguyện as cho a high tôi bodhisattva hiện ra như là một to vị Bồ those Tát beings. cao cả trước những chúng sinh đó. If it's true I was kind once, Nếu sự thật là During tôi the đã virus. một lần tử tế trong suốt dịch may virus, I appear nguyện cho tôi as a high hiện ra bodhisattva như là một vị to Bồ those hell Tát cao beings. cả trước những chúng sinh Act địa of ngục truth. đó. Hành động của sự thật. And I wave my hand, Và tôi vẫy tay của mình, and a cool, và cơn Rain mưa mát starts mẻ to bắt fall. đầu rơi. it hits the fire in their eyes. Chúng chạm vào ngọn lửa trong mắt họ. The pen, the thing that is a Cây pen bút, in this world, thứ mà là một cây bút which is a trên thế stick of giới fire này, in their world. lại là một thanh lửa trong thế giới của họ. And the fire goes out. Và ngọn lửa tắt. And this beautiful soft rain keeps falling. Và cơn mưa tốt đẹp nhẹ nhàng này tiếp tục And their rơi. eyes are healed. Và đôi mắt của họ được chữa All the lành. pain, Tất cả mọi nỗi đau đều they open tan their biến. eyes, new Họ mở eyes. mắt ra với đôi And they mắt look mới. around.
và họ nhìn quanh. Beautiful flowers everywhere. Những bông hoa đẹp ở khắp Beautiful mọi garden. nơi. Khu vườn tuyệt đẹp. Beautiful trees. Cây cối đẹp đẽ. Beautiful birds singing in the trees. Những chú chim xinh đẹp hót trên Complete cây. opposite of hell. Hoàn toàn trái ngược với địa ngục. If it's true I was kind once during the Nếu sự virus, thật là tôi đã từng một lần made tử hell tế trong suốt dịch virus, be turned into nguyện cho a địa garden ngục sẽ biến thành một khu vườn bất tử, of deathlessness, garden khu vườn of của các Buddhas. đức Phật. Each hell being Mỗi may they chúng become a sinh địa Buddha ngục, nguyện cho họ trở thành một in their vị own Phật garden. trong chính khu vườn của Let's họ. spend some minutes there. Hãy dành một vài phút ở đây. If it's true I was kind during the virus, Nếu sự thật là tôi đã tử to tế anyone, trong suốt dịch virus với even a bất few kỳ minutes, ai, dù chỉ là vài phút, may they see this pen called Michael nguyện cho họ nhìn thấy as a cây bút bodhisattva này được gọi là Michael như who là một changes vị their Bồ world Tát, into a paradise, thay đổi thế giới của họ thành changes một them into thiên a đường, Buddha. biến đổi họ thành một vị Phật. Now let's please come back to your breath. Bây giờ vui lòng hãy trở lại Take với hơi thở 10 của các bạn. slow breaths, Hãy thở 10 hơi thở sâu, long exhales. hơi thở ra dài. And slowly you can open your eyes. Và các bạn có thể từ từ take a mở mắt stretch ra. after meditation. Tôi thích vươn vai sau khi thiền định. Take a good stretch. Hãy vươn mình thật mạnh. During this Vì vậy, trong suốt khóa Lam Lam Rim, Rim này, we've sort of designed, me chúng and tôi đã Tim thiết kế, tôi và designed Tim the Lam Rim to go on đã for thiết 5 kế weeks. khóa Lam Rim này diễn ra trong And 5 you'll be tuần. having 3 Và các bạn sẽ có 3 lớp Lam Rim Lam Rim mỗi classes tuần. every week.
Và bài thiền này chúng tôi muốn khuyến khích các bạn thực hành nó mỗi ngày trong tuần đầu tiên. Vậy sẽ có 3 lớp. Nếu các bạn có thể thực hành bài thiền này, có thể là 1 lần mỗi ngày hay 2 lần mỗi ngày. Và nó sẽ là cho tuần đầu tiên. Trong tuần thứ 2, chúng ta sẽ chuyển sang một bài thiền hàng ngày khác, nhưng trong cùng chương hồi hướng. Và cũng gửi virus đến giữa mặt trời. Được rồi, cảm ơn các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong bài thiền kế tiếp.